Chưa ăn mì không em? Mì ngấy lắm. Chưa ăn bún bò không em? Bún bò nhiều thịt lại còn hôi. Hay nem nướng Nha Trang nhá? Ăn không hết rau là phải tội đấy. Mày ăn Tiến vào lễ đài là khối thế hệ cợt nhả, một thế hệ ngoan cường đã lấy lại quyền tự do cho chính mình.